Hello, xin chào tất cả các anh chị học viên. Bây giờ hôm nay chúng ta chuẩn bị vào học món cà phê sữa dừa đá xay nha. Bây giờ trước khi bắt đầu thì Nhi sẽ giới thiệu những cái nguyên liệu mà mình cần. Anh chị nào ở nhà mà đang có những nguyên liệu này nè, mình lấy nguyên liệu máy móc ra mình làm luôn nha. Thì nguyên liệu mình cần đó chính là bột cốt dừa nè, đó, bột cốt dừa nè, cà phê nè, sữa tươi nè, kem béo rít nè, dừa tươi nè, sữa đặc, rồi cà phê bột. Rồi ở đây là mình có một ít dừa khô. Nếu mà làm cái món này á, mình không có dừa khô thì cũng không sao, nhưng mà nếu có mình decor lên trên thì nó sẽ ngon hơn nha. Và chúng ta cần dụng cụ là một cái phin pha cà phê và một cái máy xay, đá xay. Rồi như vậy là chúng ta đã đầy đủ nguyên liệu nè, cũng như là dụng cụ để mình làm món. Bây giờ việc đầu tiên là Nhi sẽ nấu nước sôi lên để mình pha cà phê của mình thành cà phê đen nha. Ở đây thì mình sẽ dùng 20g bột cà phê. Cà phê thì anh chị dùng thường là Nhi hay sử dụng cà phê 2 lần, nó thơm ngon ha. Ngoài ra thì cũng còn một loại cà phê nữa là cà phê lộc phát, nhưng mà bây giờ cà phê lộc phát là đang hết hàng nên là chúng ta dùng 2 lần đỡ ha. Lộc phát thì nó ngon tương đương 2 lần nhưng mà giá nó rẻ hơn ha. Ở đây là mình sẽ có 20g cà phê nha. Nhi sẽ cho 20g cà phê vào phin luôn. Mình sẽ cho 20g cà phê vào phin. Chờ nước sôi. Đây, nước đã sôi. Bây giờ mình sẽ đong là 30ml nước sôi cho vào phin. Đầy nắp. Mình cho 30ml nước sôi cho vào phin, đầy nắp để cho cà phê nở ra. Thường thì cái thời gian cho cà phê nở ra thì nó sẽ tầm khoảng 30 giây cho tới 1 phút là được ha. Đó, khi mà nước đã ngấm hết vào rồi thì chúng ta cho thêm 40ml nữa. Đây là chúng ta đang pha cà phê đen mấy anh chị nha. Chúng ta cho thêm 40ml nữa là chúng ta đã hoàn tất được cái bước là pha cà phê đen của mình này. Nó đang chảy cà phê xuống này. Đó, thì đây cũng chính là công thức pha cà phê đen. Rồi nếu anh chị nào muốn uống cà phê đen thì cho thêm đường vào là xong. Còn ở đây chúng ta sẽ dùng cái nước cốt cà phê đen này để xíu nữa mình làm món sữa dừa cà phê đá xay nha. Có 2 cách. Một là chúng ta sẽ dùng dừa tươi để làm được món là cà phê sữa dừa đá xay. 2 là mình dùng bột cốt dừa. Thì ở đây là có bột cốt dừa lộc phát. Bây giờ Nhi sẽ làm luôn bằng 2 cách. Nhưng mà cách đầu tiên thì Nhi sẽ sử dụng dừa tươi trước nha. Không để mọi người chờ lâu thì chúng ta sẽ đi vào phần làm món nha. Thì ở đây này chúng ta sẽ làm món bằng một cái máy xay, đá xay. Chúng ta nên dùng các cái máy xay, đá xay để nó có khả năng xay cái phần đá của mình thành tuyết. Thì như vậy là cái món của mình sẽ ngon. Ở đây chúng ta có 50g dừa tươi nha. Nhi sẽ dùng 50g dừa tươi cho vào cối. Tiếp theo ở đây là Nhi sẽ sử dụng 40ml sữa đặc nha. Đó, một muỗng này là 20, mình nhân 2 lần lên là 40ml sữa đặc, 30ml sữa tươi. Đó, mình cho 30ml sữa tươi vào luôn. Rồi, tiếp theo là mình sẽ cho 20ml kem béo nha. Rồi 20ml kem béo nha, 20ml kem béo rít luộc và 20ml nước đường. Đó, 20 nước đường luôn. Bây giờ cái này mình sẽ xay cho nó nát cái dừa trước đi rồi bỏ đá cho xay tiếp nha. Đó, mình xay cho cái dừa nó hơi nát đi ha. Bây giờ tiếp theo mình sẽ cho đá vào. Bây giờ chúng ta sẽ cần một ly đá bi nha. Đá bi đây ly 500, đang ly 500 mấy chị nha. Rồi vô luôn. Rồi bắt đầu là đảo 3 cái. Rồi bấm cái nút xay mạnh nhất. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người. Rồi mấy anh chị thấy không? Rất là đặc luôn. Rất là đặc luôn nha. Đây thì sẽ mở
cối xay ra cho mình chiêm ngưỡng một tí. Mở cái cối xay ra để cho mấy anh chị mình xem. Đây anh chị có thể thấy nè, cái phần này rất là đặc giống như kem dừa luôn mấy anh chị nha, mà rất là ngon, đặc nha, giống kem dừa luôn mà thơm dừa lắm, thơm dừa béo béo, thơm dừa ngọt vừa phải, béo vừa phải, thơm dừa mát ha. Mình sẽ cho hết cái phần dừa đá xay ra ly. Cái này là cũng nếu anh chị làm cái món này thành dừa đá xay cũng là ngon lắm rồi nè, nhưng mà lúc này mình mix, mình kết hợp thêm cà phê thì nó lại càng ngon mấy anh chị nha, nó ngon đặc biệt hơn. Đó, cái cà phê mà mình đã pha vừa rồi đó anh chị, lấy 10 ml thôi, đừng lấy nhiều để cho người ta dễ uống ha, nó sẽ rất là thơm. Sau đó mình sẽ nên là cho cái phần mà cái này gọi là dừa khô nha mấy anh chị nha. Mình sẽ múc một vá dừa khô cho lên trên cùng, một vá dừa khô cho lên trên cùng, và tiếp theo mình rưới cái phần cà phê lên trên cùng, rất là ngon. Và khi ăn đó mấy anh chị, mình sẽ trộn đều lên, mình sẽ trộn đều cái hỗn hợp này lên, và mình ăn á, thì cái dừa nó sẽ giòn sừng sực, còn ở dưới này nè, cái phần mùi thơm cà phê nó hòa quyện với cái mùi thơm của nước cốt dừa, nó làm cho cái món này nè ngọt ngọt, béo béo, thơm thơm, mà thơm là thơm vừa cà phê vừa dừa, nên rất là tuyệt vời các anh chị nha. Đó là cách 1 là chúng ta làm bằng dừa tươi. Bây giờ Nhi sẽ hướng dẫn thêm một cách số 2. Khi mà mình không có dừa tươi thì chúng ta sẽ sử dụng sản phẩm bột cốt dừa của Lộc Phát để mình làm món cà phê sữa dừa vừa tiện dụng mà vẫn rất là ngon mấy anh chị nha. Thì ở đây này chúng ta sẽ thay cho 50g, thay cái phần 50g dừa tươi bằng 20g bột cốt dừa, rất là đơn giản. Và mình sẽ dùng nước sôi để hòa tan cái phần này trước nha. Ở đây là Nhi sẽ sử dụng tầm khoảng là 10ml nước sôi để mà hòa tan cái phần bột cốt dừa của mình. Đây mình hòa tan bằng nước sôi cái bột cốt dừa Lộc Phát của mình. Để mà sửa cốt dừa hộp thì mình dùng khoảng tầm 3 đến 40ml chị nha. Sau khi hòa tan 20g bột cốt dừa với 10ml nước sôi, mình cho vào cối luôn. Tiếp theo những cái phần công thức khác thì nó tương đương. Sữa đặc mình cũng cho 40, sữa đặc cũng 40 luôn mấy anh chị nha, nó sẽ rất là ngon đó mấy anh chị, tuyệt vời lắm. Sữa đặc 40, sữa tươi thì mình lấy nó 30, giống như lúc nãy thôi mà mấy anh chị ha. 20ml kem béo. Về cái phần bột cốt dừa nó không có thịt dừa đó thì mình cũng lấy đường, lấy 20ml nha, 20ml nước đường. Xong bây giờ mình sẽ bỏ đá vô mình xay. Đó, đầy đủ rồi đó. Cái này nếu mà anh chị muốn cho nó lâu phân tầng mình có thể bỏ thêm bột rác, nhưng mà thực ra cái món này khi uống là người ta sẽ khuấy đều lên để uống, mà nếu mình bỏ bột rác nữa thì nó cũng không cần thiết, tại nó tăng giá vốn. Nên là cho nên công thức này Nhi đã không dùng bột rác nha, tại vì đằng nào ta cũng khuấy lên và dùng ống hút để uống ha. Xong bây giờ mình sẽ cho cái phần dừa đá xay của mình nha, dừa đá xay của mình ra ly. Sau khi cho dừa đá xay ra ly thì chúng ta cũng dùng một vá dừa nha mấy anh chị nha, bỏ lên trên cùng. Wow, tuyệt vời quá. Cái này là nãy giờ nó bị tan ra, nó xẹp xuống rồi, nhưng mà cái này mình mới xay thì nó rất là đẹp. Sau đó tiếp theo lấy 10ml cà phê nha, 10ml nước cốt cà phê đen nha, cà phê đen nguyên chất không có đường luôn á, mình rưới lên trên cùng. Rồi xong, tuyệt vời ông mặt trời. Mấy anh chị thấy cái ly món sữa dừa với lại là cà phê đá xay có ngon không ạ? Đó, vậy là chúng ta đã xong ly cà phê sữa dừa đá xay. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người.